Good. Xin chào các bạn, mình là Neo Cường Phạm và hôm nay mình sẽ có một clip rất thú vị chia sẻ về kinh nghiệm chơi Gunfla. Tình hình dịch bệnh Covid-19 nó rất phức tạp, không biết là các anh em có bị ảnh hưởng một chút gì không. Mình thấy là cái việc chơi Gunfla này lại phát huy một cái lợi thế rất là hữu ích khi mà trong tình hình dịch bệnh như thế này thì nghỉ ở nhà mà lắp Gunfla thì thật là tuyệt vời, vừa đỡ phải đi ra ngoài cách ly được với dịch bệnh các thứ mà lại còn vừa có thời gian chơi Gundam rất là vui nữa, thật là quá là lợi phải không nào. Thôi lan man thấy đủ rồi, chúng ta quay trở lại vào chủ đề chính nhé. Thì trước mặt chúng ta đây là hộp của em Gundam Barbatos phiên bản MG. Đây là em Gundam mới ra mắt cuối năm 2019 thôi và được đánh giá là một trong những em Gundam tuyệt vời nhất năm. Thế thì nó có những cái gì mà rất là nhiều anh em cũng như trên các diễn đàn xôn xao với nó như thế, thì hôm nay mình sẽ mở hộp lắp ráp và review đến tận từ cả khung xương các thứ để cho các anh em được biết nhé. Nào, ok, bắt đầu thôi. Và đây mình đã lắp ráp xong bộ khung xương cho em Gundam Barbatos phiên bản MG rồi. Trong bản hướng dẫn thì nó có hướng dẫn ráp từ đầu đến cuối vào khung xương và sau đó lắp phần ráp luôn, nhưng mà mình đã bỏ qua cái phần ráp ngoài mà chỉ ráp cái phần khung xương thôi, tại vì là cái việc ráp bộ khung xương của con Barbatos này quá là thú vị. Mình đã phải vừa lắp ráp và vừa suýt xoa trước độ chi tiết và cũng rất là nhiều cái điểm thú vị từ trên con Gundam này. Chưa có một bộ lắp ráp Gundam nào mang đến cho mình những trải nghiệm thú vị như thế này cả, tại vì là nó có rất là nhiều điểm khác biệt so với việc lắp ráp những cái con Gundam khác. Chúng ta có thể thấy là từ đầu đến cuối bộ khung xương của em Barbatos này được phủ rất nhiều những cái piston hay là những cái đường ống dẫn nhiên liệu, dẫn khí các thứ gì đấy được trải dọc khắp cơ thể, từ lưng đến đùi rồi đến ống chân đến bàn chân đều có các đường ống dẫn cơ khí
giúp cho việc cử động lắp ráp cảm giác rất là thật. Thành thật mà nói, theo ý kiến cá nhân của mình thì em Gundam này đẹp nhất khi mà để lộ toàn bộ khung xương ra như thế này. Việc lắp bộ giáp bao phủ bên ngoài lên gần như là che hết các chi tiết cơ khí máy móc phía bên trong của em ý. Khi mà bóc tách hết các phần giáp đó đi thì lộ hết tất cả các cái chi tiết cơ khí này thì nhìn trông hay ho hơn rất là nhiều luôn. Ở đây thì mình sẽ so sánh bộ khung xương của Barbatos MG với cả bộ khung xương của em Barbatos Lupus Rex phiên bản tỷ lệ 1/100 đã ra đời năm 2017 rồi. Theo như mình tìm hiểu thì dòng Gunfla IBO là sử dụng chung bộ khung xương với nhau. Lẽ ra là mình nên so sánh khung xương của Barbatos này với cả khung xương của 1/100 cũng Barbatos, nhưng mà mình chưa có bộ đó mà mình chỉ có bộ Barbatos Lupus Rex, nhưng mà chúng được dùng chung bộ khung xương, vì thế nên là hầu hết những cái bộ khung xương chính như là ở phần thân và phần chân đều là giống nhau, chỉ khác mỗi cái phần cẳng tay được nối dài và phần bàn chân là khác thôi, còn đâu là hầu hết bộ khung xương là tương tự như là các con Gundam phiên bản 1/100 IBO khác. Vì thế mình sẽ lấy con này để so sánh với bộ khung xương của Barbatos MG luôn. Thì xét về tổng thể, tổng quan thì kích thước của hai con này cũng có sự chênh lệch tương đối. Nếu mà loại trừ đi cái việc là bàn chân của Rex khá là to thì là tỷ lệ cẳng chân của MG lại lớn hơn so với của Rex. Nhưng mà về tổng thể thì có vẻ là Rex nhỉnh hơn một chút. Nhưng mà xét về chi tiết thì em Rex này độ chi tiết nó vẫn chưa được nhiều và vẫn còn nhiều những cái mảng trơn ở trên toàn bộ khung xương như thế này. Trong khi là bộ khung xương của MG đã được phủ lên dày đặc các chi tiết kim loại và nhìn trông cực kỳ là hầm hố và đậm chất cơ khí máy móc. Với bộ khung xương Barbatos này, mình đã sơn lại một số các chi tiết để giúp tăng tính nổi bật hơn. Ví dụ như là các đường ống dẫn mình đã sơn màu bạc này, đường ống dẫn ở đây đã được sơn màu bạc. Các ống piston mình đã sơn vàng lên thêm, và một số chi tiết đường ống nhỏ thì mình đã sơn màu đồng. Và sau khi sơn lên thì cảm giác em ý có các điểm nhấn lên khá là nhiều. Bộ khung xương của em Rex này thì cái bộ này mình đã mua lâu rồi nên mình đợt đấy mình chỉ ráp chay thôi chứ không có sơn phết gì nhiều. Ngoài mấy cái móng vuốt màu vàng này là ở trong bộ của nó là chỉ có là tay màu đen thôi. Màu vàng này mình đã phải mua cái bút Gundam marker màu vàng và để sơn lên duy nhất cái đấy, và toàn bộ cái khung xương này thì mình vẫn giữ nguyên nhựa như thế này. Tương lai mình nghĩ mình sẽ bóc tách em này ra để sơn lại các chi tiết bên trong cho nó đẹp. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào soi các chi tiết hai em này. Thì như là cái phần màu vàng ở phần ngực đây thì ở bên MG thì là riêng màu nhựa vàng đã được đúc màu nhựa vàng luôn. Còn của em Rex thì là các chi tiết mà màu vàng đây chỉ là dán sticker thôi. Nhìn về phần đầu thì ta có thể thấy là Gundam MG được thiết kế cái phần đầu tuy mới chỉ là khung xương thôi nhưng mà đã rất là vừa vặn là đầy đủ các chi tiết và trông rất là cân đối. Trong khi cái phần đầu của em Rex này, nếu mỗi khung xương thì trông thực sự là rất là ngu luôn. Nhìn thẳng này trông nó bị thiếu hụt mất là hai cái bên này, trông khá là kỳ cục. Xoay sang bên cũng thế, các chi tiết của MG là nhiều hơn rất là nhiều luôn. Xuống đến phần thân thì MG được bao phủ rất là nhiều các chi tiết cơ khí được phân tách ra, và đặc biệt là phía đằng sau lưng cực kỳ nhiều là đường ống và piston, trong khi là em Rex này cái phần cơ khí nó không được quá nhiều, và các phần piston như ở phần vai này cũng chỉ là để trang trí cho vui thôi. Đằng sau thì cũng có các đường ống nhưng mà không có nhiều piston như bên MG. Chỉ có riêng mỗi phần bụng là cả hai con đều có hai cái ống piston được làm chi tiết và phân tách ra rất là rõ ràng. Phần khớp tay thì Gundam Barbatos được thiết kế rất là độc đáo và thú vị khi nhìn này, lúc mà đưa ra này cái phần piston nó cũng đưa ra theo, làm cho cử động của em Gundam này rất là hay ho luôn. Cái phần khớp vai đã được đưa ra để tăng thêm biên độ cử động rất nhiều, và khi chúng ta đưa ra gập vào như thế này thấy được các piston chuyển động rất là hay ho. Tiếp theo là phần cánh tay cũng thế, phần cánh tay khi chúng ta gập lên này, chúng ta thấy được có hai khớp gập đưa lên cực kỳ tốt, và có cái phần piston nó đóng vào mở ra, nhìn rất là thích mắt luôn. Đây, hai phần như thế này. Cái phần
Phần bụng thì chúng ta có khi nghiêng qua nghiêng lại thì piston nó cũng sẽ chuyển động, có thể đưa lên gập xuống một chút. Phần cẳng chân cũng phân ra làm hai khớp nên cử động được rất linh hoạt như thế này. Đó, và thấy được các đường chi tiết gập của piston rất là nhiều, nhìn rất là hay ho. Trên em Rex thì cái phần khớp vai này có một khớp cầu ở đây và một khớp gập ở đây, nên đưa cho biên độ cử động không tốt khi mà không thể đưa ra phía trước được. Phần cẳng tay cũng chỉ là một khớp gập ở đây thôi, mặc dù khớp gập rất là tốt nhưng mà cũng chỉ là một khớp đơn. Phần thân thì nghiêng trái nghiêng phải rất là hạn chế được một chút xíu, nghiêng trước nghiêng sau thì tốt. Phần cẳng chân thì chúng ta có thể đưa lên và gập được 2 lần khớp cũng khá là tốt luôn. Mặc dù các chi tiết piston ở đây cũng chỉ là để trang trí cho đẹp thôi chứ cũng không có tác dụng gì mấy cả. Ok, vậy là Neo vừa đánh giá nhanh qua bộ khung xương của hai em Gundam Barbatos MG và Gundam Barbatos Rex phiên bản MG đã có những sự nâng cấp cực kỳ là tuyệt vời và đáng giá. Bây giờ Neo sẽ tiếp tục lắp ráp tiếp phần giáp của em Barbatos MG này và sau đó sẽ lại đánh giá tiếp tổng quan. các anh em, vậy là Neo đã hoàn thành xong việc lắp ráp phần giáp ngoài cho em Gundam Barbatos phiên bản MG này rồi. Em Gundam này đã được phủ lên bộ áo giáp trên toàn bộ cơ thể. Mẫu MG này so với cái mẫu Barbatos 1/100 trước đây thì đúng là đã có một sự tiến bộ hơn rất là nhiều khi được thiết kế lại tất cả
kể cả phần tỷ lệ vẫn lẫn như các phần chi tiết ở trên giáp nhìn trông đẹp và tinh tế hơn rất là nhiều. Bộ giáp này được kết hợp giữa một số màu sắc như màu trắng, màu xanh đậm, màu đỏ, màu vàng và các chi tiết màu hồng ở vai, đầu gối. Vì đã phủ giáp lên khá là nhiều phần cơ thể, vẫn để lộ ra một số các chi tiết cơ khí, không còn nhiều nữa nhưng mà vẫn cho thấy được các chi tiết ở phía bên trong. Đây là một điểm độc đáo chỉ có ở dòng IBO so với các dòng Gundam khác là các giáp hở và để lộ các chi tiết cơ khí bên trong, các piston và các đường ống dẫn như thế này. So với khi nhìn cả bộ khung xương thì thấy không được nhiều bằng, nhưng mà như thế này là đã khá là hay rồi, khi chúng ta có thể nhìn được các piston màu vàng ở vai, ở bụng và ở cánh tay, ở bắp sau tay, đằng sau đùi, ở bắp chân và cổ chân. Nhìn lộ ra các đường này nhìn trông rất là mạnh mẽ và khỏe khoắn, là mình rất thích các chi tiết này. Đem ra so sánh với em Barbatos Lupus Rex thì nhìn sau khi phủ giáp lên thì em Rex nhìn trông khá là đồ sộ và to, thì các phần giáp khá là lớn, bao phủ bên ngoài làm cho các phần tay chân khá là lớn. Theo mình được biết thì các chi tiết bên ngoài này cũng tương tự như là em Gundam Barbatos phiên bản 1/100 khác. Vì thế mình có thể áng chừng được phiên MG so sánh với em Barbatos phiên bản 1/100 nó sẽ như thế nào. Nhìn chung một vòng thì mình thấy là em Barbatos MG nhìn trông thanh thoát hơn khá là nhiều, tỷ lệ rất là vừa vặn. Còn em Lupus Rex này nhìn trông đồ sộ và nhìn trông đúng kiểu như một con quái vật, một con mãnh thú. Về vũ khí thì em Lupus Rex này được có thêm một cái đuôi có gắn một vũ khí như kiểu một con dao có thể điều khiển, được tấn công rất là nhanh nhạy ở đây. Nó như là một chiếc đuôi sắc bén. Còn với MG thì chúng ta sẽ có được một cây kiếm kiểu katana giống như là của Astray Red Frame, nhưng mà cái cây katana này nhìn phong cách kiểu tương lai hiện đại hơn nhiều so với kiểu katana truyền thống. Và cây kiếm katana này bình thường là nó cả một thanh màu đen, nhưng mà mình cũng đã sơn lại cái phần thanh phía trên này là màu bạc chrome để nhìn trông nó giống như một sáng bóng như một thanh kiếm hơn. Bên cạnh đó thì một vũ khí mang lại thương hiệu cho em Barbatos Lupus Rex này đó chính là cây đại chùy kích thước siêu to, siêu khổng lồ như thế này, cỡ rất là lớn, mà to đến mức mà con Gundam khó có thể mà cầm một cách thoải mái dễ dàng được, mà cần phải có một cái base để cho nó cầm lên. Khi nó kéo dài hết cỡ thì nó như thế này. Đó, rất là to và dài. So với tỷ lệ của một em Gundam, tự tay em ý thì không thể cầm được cây vũ khí này mà cần phải có một cái base để đính kèm. Đối với MG thì chúng ta cũng được cho một cây chùy, tuy là khá to nhưng vẫn nhỏ hơn là cây chùy của em Rex. Xét về chi tiết thì mình thấy là cây chùy MG này có chi tiết kỹ càng hơn, nhiều chi tiết sắc nhọn hơn, thậm chí khi mình thử chạm vào đây thì nếu không cẩn thận mà ấn mạnh mà nó chọc vào nó cũng khá là đau ở phần đầu này đấy. Đó, đây là tỷ lệ của hai cây chùy của hai em ấy. Với phiên bản Barbatos 1/100 thì theo như mình biết thì chưa có phiên bản nào có cây chùy này cho em Barbatos cả, mà chỉ có phiên bản HG, có Barbatos HG là có cây chùy như thế này. Vậy là kết thúc bài chia sẻ review của Neo về em Gundam Barbatos MG cũng như so sánh với cả em Gundam Barbatos Lupus Rex. Các bạn thấy là em Gundam Barbatos MG này có những cải tiến thực sự đáng kể, và các bạn có suy nghĩ như thế nào về em Gundam này? Hãy chia sẻ ở dưới phần bình luận cho Neo cùng được biết nhé. Vậy là kết thúc bài chia sẻ của mình về Gundam. Nếu các bạn nhận được một điều gì mới từ clip thì đừng ngại cho mình một like, subscribe kênh của mình và chia sẻ cảm nhận ở phía dưới phần bình luận để mình có động lực để làm các video tiếp theo nhé. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại. Bye!